đồng chí lãnh đạo, kính thưa quý vị đại biểu khách mời, kính thưa các đối tác trong chương trình lễ kỷ niệm, và đặc biệt kính thưa quý vị khán giả đã tới với chúng tôi trong đêm hội ngày hôm nay. Thay mặt cho ban tổ chức, xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của quý vị và xin gửi tới quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào tốt đẹp nhất. Chương trình nghệ thuật Thạch Thất Khát Vọng Thăng Hoa chào mừng khai mạc triển lãm sinh vật cảnh, các sản phẩm làng nghề, sản phẩm ô cốp nhân kỷ niệm 15 năm mở rộng địa giới hành chính thủ đô Hà Nội, kỷ niệm 98 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam. Chỉ đạo nội dung, Ủy ban Nhân dân huyện Thạch Thất chỉ đạo thực hiện, Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao huyện Thạch Thất, kịch bản và tổng đạo diễn Thạc sĩ Lê Thế Song, giám đốc sản xuất Hữu Tuấn, chủ nhiệm chương trình Cấn Đức Trung, trợ lý tổng đạo diễn Thạc sĩ Xuân Hồng, thể hiện lời bình nghệ sĩ ưu tú Lê Trước, thiết kế sân khấu họa sĩ Lê Tùng, hình ảnh màn hình họa sĩ Trung Dũng, âm nhạc nhạc sĩ Ngọc Tú, tổng biên đạo múa Dương Ali, nhóm biên đạo Mai Lan, Đức Huy, Hoàng Bách, Khánh Ly, đoàn nghệ thuật múa HT Media, các nghệ sĩ tham gia chương trình, nghệ sĩ ưu tú Hồng Năm, nghệ sĩ nhân dân Hồng Khiêm, ca sĩ Xuân Hồng, ca sĩ Lê Phát, ca sĩ Trúc Quỳnh, ca sĩ David Lê, ca sĩ Trịnh Hòa Bình, ca sĩ Đức Huy, ca sĩ Hải Yến, ca sĩ Phan Anh, đoàn nghệ thuật UNESCO Sen Việt, trưởng đoàn Hương Liên, đoàn nghệ thuật Hương Sắc Việt, trưởng đoàn Liên Hương, học sinh trường Trung học phổ thông Thạch Thất, âm thanh ánh sáng, màn hình LED hiệu ứng, trợ lý sản xuất Xuân Tuyên, Hoàng Dương, Đức Thắng, tổ chức sản xuất công ty sự kiện và quảng cáo Tuấn Linh. Chương trình gồm những tác phẩm sau: một, Niềm Tin Phía Trước, nhạc và lời Nguyễn Phi Hùng, biểu diễn ca sĩ Lê Phát, ca sĩ Trúc Quỳnh, đoàn múa HT Media, học sinh trường Trung học phổ thông Thạch Thất. 2, Thư Pháp, nhạc và lời Nguyễn Duy Hùng, biểu diễn ca sĩ Đức Huy và đoàn nghệ thuật UNESCO Sen Việt. 3, Múa Tự Hào Sinh Vật Cảnh Việt Nam, biểu diễn đoàn múa HT Media, học sinh trường Trung học phổ thông Thạch Thất. 4, Tổ Quốc Ta Chưa Đẹp Thế Bao Giờ, nhạc và lời Nguyễn Văn Thương, biểu diễn ca sĩ Trịnh Hòa Bình và đoàn nghệ thuật UNESCO Sen Việt. 5, Mùa Xuân, nhạc và lời Phạm Minh Tuấn, biểu diễn ca sĩ Xuân Hồng cùng đoàn múa HT Media. 6, Thanh Âm Cuộc Sống, âm nhạc Hồ Trọng Tuấn, biểu diễn đoàn nghệ thuật Hương Sắc Việt. 7, Hoa Cau Vườn Trầu, nhạc và lời Nguyễn Tiến, biểu diễn nghệ sĩ ưu tú Hồng Năm cùng đoàn múa HT Media. 8, Quê Hương Ba Miền, biểu diễn ca sĩ David Lê và đoàn nghệ thuật Sen Việt. 9, Cuộc Sống Muôn Màu, nhạc và lời Nguyễn Hồng Thuận, biểu diễn ca sĩ Hải Yến, Phan Anh và đoàn nghệ thuật Hương Sắc Việt. 10, Nồng Nàn Hà Nội, nhạc và lời Nguyễn Đức Cường, biểu diễn ca sĩ Hải Yến và đoàn nghệ thuật Hương Sắc Việt. 11, Lá Cờ, nhạc và lời Tạ Quang Thắng, biểu diễn ca sĩ Lê Phát cùng đoàn múa HT Media và các học sinh trường Trung học phổ thông Thạch Thất. Xin chúc các đồng chí, quý vị khách mời đại biểu và toàn thể khán giả của đêm hội hôm nay một đêm nghệ thuật với chương trình được mang tên Thạch Thất Khát Vọng. Xin phép chương trình được bắt đầu. Từ thuở hùng vương, dòng máu lạc hồng trao truyền muôn thế hệ,
tổ quốc rạng ngời qua thăng trầm dấu bể, khát vọng ngàn năm tạo nên vóc nên hình, vươn tới tầm cao thời đại Hồ Chí Minh. Mây bay ngang núi đồi, trên con đường rất dài, nhịp chân ta vui bước, bước trên đường xa. Quang bao nhiêu nẻo đường, qua bao nhiêu các cảnh, dù gian nan mưa nắng, tim ta chẳng sợ. Lịch văn minh, chung quân ái quốc
sử tích một thời, trang vàng văn miếu rạng ngời Thăng Long. Người hiếu học đất văn nhân, nét vàng thư pháp thân tâm an bình. Thư pháp là năm núi cao sông dài phác họa hình nước non. Thư pháp tự tâm nét cong nét thẳng phác họa người dương. Hội tụ khắp ba miền, cội
trong tim muôn đời bất diệt, những chưa hè thăm thẳm tiếng du nôi. Phía trước là biển, phía cao là trời, bên triền đê dòng sông xanh dịu ngọt. Bao thuở thăng trầm qua thời bom đạn, tổ quốc ta chưa đẹp thế bao giờ. Sơn kỳ thủy tú đẹp tựa những áng thơ, người Việt Nam bao dung nhân nghĩa, Hà Nội ngàn năm trói người trang sử, Thạch Thất yêu thương đất mẹ níu chân về. Tôi lại nhìn như đôi mắt trẻ thơ, tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ. Xanh núi xanh sông xanh đồng xanh biển, xanh trời xanh của những chẳng treo hẹn đợi bước chân.
trở về. Thống nhất, hòa bình sẽ chẳng còn xa. Cành hoa tím gọi mùa xuân trở lại. Điều đó rồi xảy ra. Em biết và em biết một mai anh chiến thắng trở về. Chiến tranh đâu phải thôi đùa.
thiêng có từ bao đời. Tây Hồ lấp lánh trong lời mẹ ru, sông Hồng nặng những ưu tư, nổi chìm cơn lũ phù sa đắp bồi. Một thời khói lửa bom rơi, kiên gan bản lĩnh sáng ngời chí nhân. Làm hoa rực rỡ vườn xuân, ngát xanh làng lúa hương đêm thơm nồng. Rộn ràng thành phố bên sông, hương sen thơm ngát mênh mông Tây Hồ. Đất rồng bay, đất kinh đô, ngàn năm văn hiến bây giờ là đây. Nhìn càng đắm ngắm càng say, bốn mùa hương sắc quét đầy yêu thương. Miền quê vương tình quê mặn ngọt, lối gạch nghiêng bên những rặng tre, dòng sông trăng lấp lánh đêm hè, mùa hoa cao vương tắc mây hò hẹn, khói lam chiều thơm rơm mùa lúa chín, bước người đi hẹn đợi ngày về, ngày mai nồng đượm duyên quê, chầu cóc thắm lại vẹn thề lứa đôi. Anh lên đường mẹ xin nói.
một dải non sông, Bắc Trung Nam triệu tấm lòng dựng xây, dọn ra tà áo tung bay, lời ca sâu lắng đong đầy yêu thương, về thạch thất những vấn vương, sắc hoa sắc nắng sắc hương gọi mời, non nước hữu tình ba miền xinh đẹp quá, từ những câu hò ý nhạc thành bài ca. Ngày vui em đến thăm Hà Nội, gió chiều Hồ Gươm vắng bóng thời xưa. Ba sáu phố phường nắng cửa ô cổ kính, về đất quan họ hát mừng ngày hội niên. Ngẩn ngơ như bức tranh tuyệt vời, ngắm vịnh Hạ Long. Ngày trôi qua như bao ngày, có lẽ đã đến lúc phải đổi thay ngay thôi.
đi bao ưu tư và luôn tin vào ngày mai. Tiếng hát theo nhau về, ngày vui cùng theo nhau về. Cuộc sống bấp bênh lạnh nhưng niềm vui quanh tôi. Bạn bè giờ đây luôn bên tôi, gọi nhịp đôi chân đi muốn nói về gặp lối sẽ chia núi trời. Nhịp đập chung quanh luôn quay nhanh, rộn ràng đôi chân đang xem xanh. Bước sụp gió cháy đen niềm tin, cho một tương lai cho người vui, cho một ngày mai đang trong tôi. Hãy rực rỡ lấp lánh sắc màu, nhạc điệu từ đâu lưu vang lên, hãy cùng tôi bay thật bay. Nào hãy hát, hát cho ngày vui, và tiếng đi vui lại. Tinh sôi những tà áo tinh khôn, đây miền đất linh thiêng ngàn đời, rực rỡ làn hoa mùa xuân đời, thơm ngát mùa sen tiếng gọi mời nông nan Hà Nội những lửa đồi. Bước sông phố xanh tinh mơ ra qua góc công viên, có bao điều người người chào bình minh đang đến, nhìn cụ già tập dưỡng sinh. Sao trong tâm ta thấy bình yên, một Hà Nội rất thân quen. Mặt trời hồng rạng rỡ, phố xa bỗng nhiên càng đông hơn. Nhìn dòng người vội vã nối những chiếc xe dài lê thê. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Cha tôi là những giấc mơ.
chiến đấu vì một màu cờ đỏ tươi thắm máu bao đời. Chuyện của mẹ tôi là cất tiếng ca cho đời, là đến những nơi xa xôi với những con người cạnh ngôi sao vàng trên mũ. Và tiếng hát à, tiếng bom. Để rồi nay bước trên con đường đời, dù bao gian khó trong gai đời tôi, đứng dưới bóng cờ là con tim ngân lên tiếng ca. Đoàn quân Việt Nam đi. Rồi ngày tháng trôi, bao đổi thay đến với cuộc đời, thì trong trái tim tự hào là người Việt Nam. Màu cờ thắm tươi vẫn phấp phới với những cuộc đời, lòng bồi hồi. Một thời chiến đấu cha tôi anh hùng, một thời gian khó mẹ tôi đảm đang, vẫn giữ nụ cười và tiếng hát.